Chào mừng các bạn đến với kênh sáng tạo.com. Hôm nay chúng ta sẽ cùng làm chiếc máy hút bụi mini này. Đây là chiếc máy hút bụi cầm tay. Chúng ta có thể dùng cục sạc hoặc là những viên pin LiPo 2S này. Đây là pin 7,4V. Chúng ta có thể dùng nó thông qua một cái jack này. Như vậy. Chiếc công tắc này mình chế thôi. Chúng ta dùng 2 miếng sắt. Đầu tiên mình dùng chai nước này. Các bạn dùng chai nào cũng được, nhưng mà chai này nó cứng. Mình sẽ lột cái vỏ này đi. Mình sẽ cắt một vòng ở đây. Các bạn sẽ cắt lên một miếng. Mình đã cắt lên một phần này rồi. Các bạn cần một miếng này. Các bạn dùng thước kẻ. Chúng ta đo cái đường kính của vòng tròn là 5,5 cm. Các bạn sẽ cắt khoảng 2,6 là được, sẽ là 5,2. Mình sẽ cắt đến đây 2,6 cm. Các bạn sẽ vẽ tiếp một vòng tròn con này. Mình sẽ chia làm 8 phần bằng nhau. Các bạn chia đều như vậy. Bây giờ mình sẽ cắt. Mình sẽ cắt tiếp 8 đường này. Các bạn cắt nó chạm vào cái vòng tròn trong này là được. Các bạn cắt như vậy. Khi cắt xong này, nó sẽ tự động lên hình cánh quạt này luôn. Chúng ta chỉnh sửa lại một tí là được. Mình sẽ khoan một lỗ ở giữa tâm này. Cái sắt này nó cũng mềm thôi, các bạn dùng cái này khoan cũng được. Các bạn khoan lỗ như vậy. Ở cái motor của mình này, nó có cái bánh răng. Mình sẽ khoan vừa cái lỗ này. Mình sẽ bôi keo nó lại. Mình sẽ hàn 2 dây vào motor. Các bạn sẽ khoan lỗ ở cái chai này. Các bạn khoan như vậy.
Mình dùng sắt 0,5 ly này. Chúng ta sẽ quấn vào cái motor để gắn vào trong này. Mình cần một đoạn 30 cm. Các bạn chập đôi lại. Các bạn sẽ làm thành dấu cộng này. Các bạn vẫn nó vào hết như vậy. Chúng ta để gỡ ra này. Bây giờ mình sẽ gắn nó vào đây. Các bạn gắn vào như vậy. Mình dùng cái AB này. Các bạn đợi nó cứng như thế này là được. Bây giờ nó rất là cứng. Cái keo này nó đã cứng chết ở đây rồi. Mình dùng cái đề can này để dán vào đây, trang trí cái chỗ này lại. Mình hàn chắc DC này vào. Các bạn hàn làm sao cho gió nó hút đằng sau này là được. Mình dùng tiếp một chai nữa. Mình sẽ cắt cái đoạn này. Các bạn cắt miếng như vậy. Mình sẽ cắt đoạn này ra. Cái đoạn nó chèn lên nhau này chúng ta sẽ cắt đi. Mình dùng máy in xốp này. Các bạn sẽ dán cái này vào. Bây giờ mình sẽ gắn vào đây. Để nó cứng hơn, mình sẽ bôi cho một lượt cái AB ở đây. Mình dùng cái sắt này, chúng ta sẽ uốn đến một vòng để làm cái đỡ chắn bụi nó bay vào trong motor. Các bạn nắn một vòng như thế này. Nó sẽ mắc vào cái gờ này. Mình dùng cái khăn bóng bay này. Cái khăn này nó có thể chắn bụi được. Mình dùng cái nắp chai và cái ống này. Các bạn sẽ cắt một lỗ, chúng ta gắn vào đây. Bây giờ mình sẽ bôi keo lên đây. Phần đầu này mình sẽ cắt bát nó đi. Mình cắt hai miếng sắt để làm công tắc cho nó. Và đoạn dây điện này, bây giờ mình sẽ hàn nó vào.
mình sẽ gắn vào đây. Các bạn gắn chỗ nào chúng ta cầm vừa tay là được. Mình đấu bên dương, ta sẽ gỡ cái này ra. Hôm nay mình có hàn vào đây rồi. Như vậy, chúng ta đã hoàn thành chiếc máy hút bụi mini này rồi. Kênh sáng tạo.com chúc bạn thành công.